chiếc này là B17 2 tầng cánh nha anh em. Bao đẹp. B17 shop 2 tầng cánh. Bay bằng pin 3S. Cái thằng của nó bản vẽ của nó cái 3 khớp. Xài cánh 10. Trời gió hù hù hù. Qua cua cái là nó bật đèn đấy sao? Lá cánh hư giống. Bay ở đây nè, trong gió này. Nó qua quanh đây với chèo không? Rồi đợi gì nữa? Nó quay phên rồi. 4S là còn 14 qua là một xeo nhiêu ta? Chỉ có pin á. Thôi. Nó khác 3S. Còn 3 quanh 5. 5 không? Dễ tính mà. 3 qua 5 nhân 4 là nó là 14, 77 14. Bay dòng nhỏ nhìn đã không? Cái bay thấp sợ gió nó hắt thì thấy xuống luôn. Thấp nó mà đạp á. Bay thấp mà bay chậm nữa nè. Bay chậm cái mấy kiếp này là bay chậm chơi. Chứ đâu có bay lẹ đâu. Nãy giờ bay là 4-50 ga. Vô đường băng đi. Gì chứ Bảo? Tắt máy anh ơi. Ê, từ từ rồi. Tắt mẹ rồi. Ngập luôn à. Gió á. gió mà. Cao cũng quay mà, xui hay ngược gì cũng như nhau thôi. Nó làm có cái đường lái luôn. Lái bậy lái bạ không à. Cái nặng á. Làm luôn hết cái đường lái đó. Không có bị gì đâu.
tắt máy rồi nó bị dở lên chết mẹ rồi. Hết pin quên lo cái chuyện chết. Quá đẹp B17.